Làm bó hoa hạc giấy không hề khó nha. Chỉ cần gấp được hạt là có hoa. Chưa đến 1000 hạt giấy đâu mà lên bó xinh lung linh luôn đấy mọi người. Để làm được bó hoa thì đầu tiên cần phải có hạt đã. Gấp hạt thì không hề khó. Nếu như ai chưa biết gấp hoặc là chẳng may quên mất cách gấp thì mọi người có thể lấy giấy ra để gấp cùng với mình luôn nha. Đơn giản lắm luôn ý. Chỉ cần có giấy trong tay là mọi người sẽ làm được thôi. Theo như kinh nghiệm gấp hạt của mình thì mình thấy để gấp được hạt, mà không chỉ hạt đâu, mình muốn gấp cái gì cũng thế, để gấp được cái hình mà mình muốn nó thật là đẹp ấy, thì khi gấp mọi người nên dùng tay để miết các nếp gấp cho nó thật phẳng. Tức là khi mình gấp xong các đường gấp này, mình dùng tay mình miết đi một cái thì là cái đường gấp ấy nó sẽ phẳng xuống. Chứ nếu không thì cảm giác như là cái giấy nó chưa xẹp hết xuống ấy, thì khi mình gấp nhiều tầng chồng lên nhau ấy thì cái hình của mình nó sẽ không được đẹp đâu. Gần xong rồi nè. Bây giờ mình sẽ lật ngược cái vị trí để gấp, rồi là kéo hai phần đầu và đuôi ra là đã được con hạc rồi. Thường nếu như mà khi mình gấp hạt để thả vào trong hũ hay là trong hộp quà ấy, thì mình sẽ không kéo xòe phần cánh ra nữa. Còn ở đây là mình gấp hạt để làm thành bó hoa, thì nên mình sẽ kéo cho phần cánh xòe ra để cho cái phần thân con hạc nó phồng lên, giống như kiểu là đang xòe cánh để bay ấy. Như này thì khi làm thành bó hoa hoặc là mình treo để trang trí, nó sẽ rất là phù hợp và nhìn nó xinh, nhìn nó ra hình con hạc luôn. Bó hoa này của mình là mình sẽ mix hạt màu tím và màu hồng, và mix cả các kích thước to nhỏ khác nhau nữa. Cuối cùng là mình có thêm vài con hạc mà gấp từ giấy họa tiết. Cái kích thước hạc của giấy họa tiết là 15 x 15 nha. Còn hạc mà màu tím và màu hồng ấy thì đủ cả 7 x 7, 10 x 10, 15 x 15, và có cả một số ít là gấp từ giấy 5 x 5 nữa. Mỗi một cành kẽm sẽ tương ứng với một em hạc. Vì thế nên khi mọi người muốn làm bó hoa có bao nhiêu em hạc thì mọi người nên chuẩn bị số cành kẽm tương ứng nha. Dù hạc to hay hạc nhỏ thì mình vẫn dùng một kích thước cành kẽm thôi. Và mình thấy cái cành này dùng để làm hoa hạc ấy, nó khá là hợp lý. Hạc to cũng không bị kiểu như là nặng quá hay gì đâu, rất là ok luôn ý. Bây giờ là bắt đầu bó hoa này. Mình sẽ xếp hạt cao thấp xen kẽ lẫn nhau, và xếp các màu cũng sẽ xen kẽ vào nhau. Ở đây là có hai màu tím và hồng thôi, thế nên là mình cứ chia đều đều nhau, và các kích thước thì cao thấp là cứ xen kẽ đều đều nhau. Đợt trước thì mình có làm một bó hoa mà hạt kích thước bằng nhau và mình cũng xếp cao bằng nhau rồi. Bây giờ đổi sang kiểu này và mình cảm thấy không biết là vì bây giờ mới làm kiểu này hay là vì mình thích cái màu này hơn, mà mình đang thấy là xếp hạt kiểu này nhìn rất là bắt mắt ý, nhìn yêu cực kỳ luôn ý. Mình sẽ bó hạt thành từng bó nhỏ như thế này, mỗi bó sẽ khoảng tầm từ 15 đến 20 con hạt. Sau đó thì mình sẽ kéo để cho các con hạt nó xòe xòe ra một chút, tức là không kiểu như là bị dày quá ấy. Sau đó thì bó hết chỗ hạt mình đã có, mình sẽ bó lại thành bó to, là cứ từng bó một thêm vào thôi. Sau khi mà đã thêm được một vài bó thì mình sẽ quấn băng dính để cố định luôn. Và đến đây nếu như mọi người cảm thấy là cái chỗ hạt của mình đã bó vào nó hơi dày ấy, thì mọi người cứ lựa để kéo cho nó xòe ra nha. Vì là hoa do mình làm, mọi người muốn bó dày cũng được, bó thưa cũng được, mọi người sẽ xếp theo ý của mình nha. Mình cứ thêm từng bó nhỏ một, cứ thêm đến khoảng tầm 2 hoặc 3 bó thì mình lại dùng băng dính để cố định. Và sau mỗi lần cố định như thế thì mình lại kéo để cho hạt xòe ra. Mọi người có thể là kéo cả cái bó nhỏ để cho xòe ra, hoặc là kéo như thế rồi mà vẫn chưa đủ thì mọi người cứ điều chỉnh thêm nha. Khi nào mình cảm thấy thật ưng ý thì mình hãy cố định tiếp và thêm cái bó tiếp theo vào. Với kiểu xếp hạt như này mình cảm giác như kiểu một bầy hạt ấy, trông rất là yêu luôn. Với lại cái màu tím, cái màu hồng mình nhìn cái màu pastel nó cứ bị cưng ấy. Khi mà mọi người làm hoa này để tặng ấy thì mọi người sẽ lựa xem mình định tặng ai nhá. Ví dụ như mình làm tông tím hồng như này thì tặng cho phái nữ là sẽ phù hợp. Phái nữ nha, nhiều tuổi một ít, hoặc là ít tuổi, hoặc là các bạn bằng tuổi mình thì đều được nha. Còn nếu như khi mọi người muốn tặng cho phái nam ấy, nam giới nha, thì mình nên chọn màu xanh dương hoặc xanh lá, hoặc là những cái màu nó trung tính một chút. Còn mà đã rõ rệt là tím với hồng như này
mình nên tặng cho các bạn nữ sẽ hợp lý hơn nha. Mình bó hết số hạt màu tím và màu hồng vào, sau đó thì sẽ kéo xòe để cho cái bó hoa nó tròn, nó được cân đối. Cuối cùng là thêm một số hạt mix màu. Cái hạt mà họa tiết này nó vẫn là kiểu tông tím hồng thôi nha, nó sẽ không bị sang màu khác quá nhiều, nhưng mà nó có họa tiết thì mình mix thêm vào để nhìn cho bó hoa xinh hơn. Thì cả một bó này mình cũng mix thêm vài em hạt nữa ở ria xung quanh này thôi. Mình cảm thấy là nhìn trông kiểu như bó hoa cũng có điểm nhấn ấy, trông xinh hơn, mà nó cùng tông màu ấy. Nó có thêm một ít họa tiết, trông khá là bắt mắt. Mọi người cũng có thể thử theo kiểu này nha. Mọi người cứ kéo chỉnh làm sao cho bó hoa cân đối vị trí của các em hạt được ưng ý. Xong rồi thì mình quấn băng dính thật chắc để cố định nha. Nhìn đúng kiểu một bầy hạt nha, chưa có dây gói gì mà đã cảm thấy là xinh lắm luôn rồi ấy. Rồi bây giờ là chỗ này của mình chỉ có khoảng tầm 150 em hạt thôi. Vì thế nên cái phần cành ấy, chỗ phần tay cầm nó sẽ hơi nhỏ. Thế nên mình sẽ quấn thêm giấy vào để cái phần tay cầm của mình to hơn. Khi mà mình cầm bó hoa sẽ dễ hơn, và khi mà mình bó hoa làm cũng sẽ dễ hơn và đẹp hơn nữa ấy. Còn quấn thêm nhiều hay ít để cái phần tay cầm to đến khoảng nào là tùy mọi người nha. Mình có thể dùng giấy cuộn, giấy ăn hoặc là cái giấy để gói hoa để mình quấn vào đều được nha, giấy nào cũng được, miễn là mình quấn để cho nó to thêm một chút thôi. Bó hạt lại thành bó rồi thì bước tiếp theo sẽ là gói thêm giấy gói vào. Bó hoa này thì mình sẽ sử dụng tông tím hồng, vì thế là giấy gói sẽ là màu hồng và duy băng sẽ là màu tím. Mình có mix thêm một ít giấy mix trắng. Cái giấy mix trắng này thì mọi người mix với giấy gói màu nào nó cũng vẫn sẽ xinh. Mình mix thêm một lớp ở phía bên trong để cảm giác cho bó hoa nó bồng bềnh hơn. Kiểu gấp giấy gói thì đơn giản thôi. Bó hoa này tất cả giấy gói thì mình đều gấp theo một kiểu như thế này. Mọi người cứ gấp giống như cái tờ đầu tiên mình gấp ấy, thì nó sẽ ra tất cả các cái tờ còn lại. Tất cả giấy là giấy mix và giấy màu mình đều gấp theo đúng một kiểu như thế này thôi. Tính ra là khá là đơn giản đúng không? Nhiều khi mọi người cứ nghĩ là bó hoa cầu kỳ, nhất là những bạn mà mọi người chưa bó hoa bao giờ ấy, thì mình cứ hay sợ là mình làm không quen, thấy mọi người bó thì dễ nhưng mà chắc là làm sẽ khó lắm. Nhưng mà mọi người cứ yên tâm, mọi người xem qua cái video này để mọi người thấy được là gấp giấy cái kiểu như thế nào. Xong rồi đến khi mà có nguyên liệu trong tay ấy, mọi người vừa xem, mọi người vừa làm thì mọi người sẽ cảm thấy dễ hơn rất là nhiều. Bó này thì mình chỉ gấp giấy đúng một kiểu như thế này thôi. Nói chung là nó dễ lắm luôn ấy. Mọi người cứ thử đi, xong rồi là sẽ không cảm thấy hối hận đâu. Chỉ có tiếc là mình không thử sớm hơn thôi ấy. Mình cứ thêm lần lượt từng tờ giấy vào, căn chỉnh vào vị trí cho thật ưng ý. Sau đó thì mình quấn băng dính để cố định. Cái bó hoa này thì cái phần giấy gói ấy, cả giấy mix và giấy màu thì mình đều không cắt nhỏ. Tức là mình để nguyên ở cái khổ to của cái tờ giấy gói luôn nha. Nó sẽ là khổ khá là to, vì là cái bó hoa này mình cũng muốn cho nó xòe nhiều. Còn sau khi bó xong ấy, nếu như mọi người cảm thấy là cái phần giấy gói ở phía bên dưới, tức là từ chỗ tay cầm xuống dưới, nó mà dài quá thì mình có thể cắt bớt đi. Tại vì ở đây là mình dùng hết cả cái tờ giấy gói, thì cái khổ giấy gói của mình nó sẽ là 58x58, nó cũng khá là to. Đó, thì nếu như mọi người cảm thấy là cái phần bên dưới nó dài thì mình cắt bớt đi. Còn bên trên là mình sẽ giữ nguyên như thế này. Vì là cái bó hoa này cũng khá là to, phần cành dài, thế nên là mình không cắt giấy đi nữa. Còn nếu như mọi người cảm thấy là cái tờ giấy gói to, mọi người làm hơi khó, thì mình có thể cắt đôi tờ giấy ra. Cắt đôi theo chiều dọc nha. Mình không cắt ngắn hơn, mình vẫn để dài như thế, nhưng mình cắt cho khổ giấy nó nhỏ đi một chút thôi. Lớp giấy gói nhiều hay ít là tùy mình. Cái phần giấy gói bồng bềnh hay không là do cách mình gấp giấy gói nha. Thế nên là mọi người cứ tham khảo các kiểu gói, xong rồi là mình chọn cái kiểu phù hợp. Còn bó này thì mình cảm thấy là bó bồng bềnh kiểu này cũng khá là xinh. Tiếp theo thì sẽ là thắt duy băng để thành chiếc nơ cho bó hoa nha. Như vừa rồi đã nói, bó hoa này là tông tím hồng, mình đã dùng phần giấy gói màu hồng rồi, thế nên duy băng sẽ chuyển sang màu tím nha. Có khá là nhiều kiểu thắt nơ khác nhau. Bó hoa này của mình thì cái phần giấy gói nó cũng đang khá bồng bềnh, thế nên chiếc nơ nó không thể nhỏ xíu được, mà mình sẽ thắt theo kiểu cái nơ nó cũng sẽ xòe to bồng bềnh. Mọi người có thể áp dụng kiểu này nha.
Nếu như mà mọi người chưa biết thắt nơ kiểu nào thì cứ dùng kiểu này đi, đảm bảo là một phát ăn ngay. Cái tơ của mọi người nó sẽ rất là xinh nha. Đơn giản thôi, không bị cầu kỳ đâu. Mọi người cứ chuẩn bị một tấm bìa đi, xong rồi là mình quấn duy băng xung quanh. Bây giờ là đã chia được các lớp duy băng dày rồi thì mình sẽ buộc ở giữa lại. Sau đó thì mình kéo xòe từng lớp duy băng một ra thì mình sẽ được một cái nơ xòe tròn. Cứ thử đi, đảm bảo một phát được luôn ấy. Chiếc nơ xinh và phù hợp cũng sẽ làm cho bó hoa của mọi người thêm xinh đấy. Rồi bây giờ thắt chỗ này thật chặt nhé. Mình sẽ kéo từng lớp một duy băng xòe ra. Cái chỗ này mọi người làm nhiều lớp hay ít là tùy nha. Nhưng mà với bó hoa to thì đừng nên làm ít lớp quá. Bó hoa nhỏ thì mọi người thắt kiểu đơn giản thôi cũng được. Nhưng mà bó to thì nên để cái nơ to một chút. Bó nhỏ thì làm kiểu đơn giản hoặc là cầu kỳ, to hoặc nhỏ đều được. Nhưng mà bó to thì nên làm to, đừng làm nhỏ quá nha. Bây giờ là buộc chiếc nơ vào phần bó hoa là đã hoàn thành rồi. Hồng hồng tím tím nhìn cưng xỉu ha. Bó hoa này thì mọi người có thể mang đi tặng hoặc là mình làm để mang đi chụp ảnh cũng rất là xinh. Mọi người có thể thấy là chụp ảnh thì đa số mọi người nếu như mà nói đến chuyện cầm hoa ấy thì mọi người đa số toàn cầm hoa tươi, hoa hồng ấy. Bây giờ mọi người thử chuyển sang một bó hoa đặc biệt như thế này xem. Bức ảnh của mọi người đảm bảo sẽ rất là đặc biệt. Nó sẽ mang một cái nét rất là riêng, không phải ở đâu cũng có đâu. Vậy là mình đã hoàn thành bó hoa rồi. Thực sự là nhìn khá bắt mắt. Không quá nhiều hạt đâu, nhưng mà bó kiểu này bó hoa xòe to rất là xinh luôn. Mọi người có thể thử nha. Kể cả những bạn mà chưa làm hoa bao giờ, mọi người không tự tin vào cái phần hoa tay của mình, mọi người cũng cứ mạnh dạn để làm đi. Vì chỉ cần gấp được hạt thôi là mình sẽ có hoa xinh. Bây giờ thì bắt tay vào làm thôi. Chúc mọi người sẽ có những bó hoa thật xinh nha. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Nhớ subscribe và bật thông báo để đón xem ngay khi có video mới nha. Bye bye mọi người.